Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ nói về chủ đề kiếm tiền. Hẳn không ít bạn xem video này vẫn còn hoài nghi, nhưng các bạn hãy làm theo đi, và sau một vài năm chắc chắn bạn sẽ kiếm tiền giỏi. Các bạn hãy làm những điều sau đây. Nói ăn cũng nghĩ về kiếm tiền, ngủ cũng nghĩ về kiếm tiền thì hơi quá đáng. Nhưng các bạn hãy thường xuyên nghĩ về các cách để kiếm tiền, nhận ra cơ hội kiếm tiền. Tìm các video, bài viết, sách nói về kiếm tiền. Tuy là chỉ mới lý thuyết, nhưng các bạn cũng nên tham khảo. Tham gia các câu lạc bộ, hay nhóm những người kiếm tiền giỏi. Cũng không hẳn họ chia sẻ cách kiếm tiền cho bạn, vì nhiều lý do như họ không có thời gian, chưa đủ thân tình. Nhiều người kiếm tiền thì hay nhưng dạy, hay chỉ cách kiếm tiền thì họ lại không giỏi, vân vân. Tuy nhiên khi thường xuyên tiếp xúc, dựa trên những gì họ bình luận, nói ra thì các bạn cũng sẽ nhiễm và học được điều gì đó. Các bạn hãy quan sát và tự rút ra, chứ như ở trên mình đã nói lý do vì sao họ không chia sẻ rồi đó. Có ý tưởng nào, các bạn lập tức ghi ra giấy kẻo quên, càng nhiều càng tốt. Tiếp theo, các bạn hãy tự phản biện lại các ý tưởng đó, hoặc nói ra để người thân, bạn bè góp ý phản biện nhằm tham khảo. Vì sao vậy? Một mình bạn tự phản biện mà tìm được giải pháp tốt thì quá hay. Tuy nhiên thường một mình phản biện cũng có giới hạn, có thể không lường hết. Khi bạn bè người thân góp ý, phản biện, có thể có vài ý kiến các bạn đã không lường hết, nhờ họ các bạn nhận ra những thiếu sót này. Đây là khâu cực kỳ quan trọng. Khi một ý tưởng không tốt, chúng ta không phản biện, mà lại hấp tấp triển khai thì xác suất thành công không cao. Chỉ cần một thiếu sót mang tính sống còn, mà bạn không lường trước, khi triển khai gặp vấn đề sẽ tốn rất nhiều thời gian, công sức của các bạn, và có thể dẫn đến thất bại. Do đó phản biện càng nhiều càng tốt. Tiếp theo hãy tìm giải pháp cho các ý phản biện đó. Làm khâu này tốt, thì nó chiếm từ 40 đến 50% thành công mang tính cốt lõi. Vì sao? Làm khâu này tốt, người ta phải 5 lần 7 lượt mới chốt được một cái nghề nào đó. Tạm gọi là mưu sinh ổn, thì với bạn có thể từ 3 tới 5 lần thôi. Với bất kỳ ý tưởng nào, đầu tiên phải xét đến đó là nhu cầu của thị trường cao hay không, tiếp theo mức độ cạnh tranh như thế nào. Cao hay thấp? Bạn có lợi thế gì trong lĩnh vực này hay không? Khi triển khai bạn sẽ làm như thế nào để lấy một khoản thị phần nào đó? Tiếp theo, bạn phải phác thảo ý tưởng, viết ra giấy. Nói phương án kinh doanh nghe có vẻ sách vở và hoành tráng quá. Chúng ta nói theo kiểu bình dân. Viết ra để làm gì? Khi để trong đầu nó mệt cái đầu, với lại nhiều thứ nhớ không hết. Khi làm sẽ thiếu sót nhiều, quên cái này thiếu cái kia. Phác thảo ý tưởng, chúng ta sẽ làm những gì, chẳng hạn như, làm sao để thu hút khách. Thu hút khách rồi thì làm sao để giữ khách. Bằng giá, chất lượng, hay phong cách phục vụ, vân vân. Rồi thì lập ra bảng chi phí để thực hiện ý tưởng, để ước tính ngân sách tốn khoảng bao nhiêu tiền. Trong đó bao gồm tiền thuê mặt bằng, kể cả đặt cọc nếu có, tiền xây dựng, trang trí cửa hàng hết bao nhiêu. Bảng, biển, sơn sửa, quạt, máy lạnh, tủ lạnh, băng ghế, dàn âm thanh nếu có, ly, chén dĩa, máy pha, dây chuyền công nghệ nếu có, chi phí nhượng quyền nếu là kinh doanh nhượng quyền. Tiền vốn lưu động mua nguyên vật liệu ban đầu khoảng bao nhiêu. Ví dụ bán cà phê, thì sẽ lấy cà phê, nước ngọt dự trữ bán trong một tuần chẳng hạn, hết mấy. Tiếp theo là chi phí nhân sự vận hành. Các bạn tự làm hết hay phải thuê, thuê thì thuê bao nhiêu người, mấy ca. Từ đó cộng thêm chi phí điện, nước, mặt bằng này nọ, thì các bạn sẽ ra được chi phí cho một tháng khoảng bao nhiêu tiền. Và lẽ dĩ nhiên, khi kinh doanh không thể mới kinh doanh đã có lãi được. Những tháng đầu để kiếm được lượng khách quen, các bạn dự kiến một khoảng thời gian có thể là 3 tháng, 6 tháng hay 1 năm gì đó. Trong khoảng thời gian này, có thể không lời hoặc thậm chí là lỗ, sau đó mới bắt đầu có lãi. Làm việc này để làm gì, các bạn tính không hết, sẽ thiếu khoản dự phòng ngân sách bù lỗ cho giai đoạn này. Ví dụ, các bạn tích góp được ít, người thân hỗ trợ cho các bạn vay mượn thêm ít, các bạn đổ ra làm mấy khâu kia hết trơn. Khi vận hành, lấy ví dụ sau 6 tháng thì mới bắt đầu có lãi, các bạn không tính tới việc này. 2 tới 3 tháng đầu lỗ, không biết tìm thêm nguồn vốn ở đâu để đắp vào.
trong khi người thân chỉ có thể cho các bạn vay mượn tới mức đó là hết. Ý tưởng chưa tới ngày gặt hái thì nửa đường ngủm củ tỏi rồi. Cho nên mình nói, các bạn phát thảo ra nói lợi như vậy đó. Hơi đi sâu vào vấn đề triển khai rồi, quay trở lại vấn đề phản biện ý tưởng ban đầu. Phản biện góp ý của người thân, bạn bè, các bạn cũng tham khảo mà thôi, ghi nhận nếu phù hợp và những điều mình còn thiếu sót. Nhưng có những cái mình tham khảo thôi, vì mỗi người mỗi khác, ý chí khác, tính cách khác, mức độ quan tâm đến mảng bạn dự tính làm khác. Ví dụ bạn là người dám nghĩ dám làm, trong khi có người bạn hay người thân nào đó, tính hay sợ mạo hiểm. Ý kiến họ đưa ra khi nào cũng là các yếu tố rủi ro này nọ. Khi đó nó không gặp nhau được đúng không? Các bạn nhìn thấy cơ hội, còn họ nhìn thấy rủi ro. Cái cuối cùng là các bạn lựa chọn, vì các bạn mới biết điều gì phù hợp với chính mình. Ý kiến người khác là để tham khảo, hay, đúng, phù hợp thì ghi nhận và làm theo, cái nào không phù hợp bỏ qua một bên, việc ta làm. Sau khi có nhiều ý tưởng, bạn sẽ đánh giá và lọc ra các ý tưởng khả thi nhất, có khả năng thành công cao nhất, chọn nó và làm. Làm được điều này, dần dần bạn sẽ có rất nhiều ý tưởng kiếm tiền. Làm giàu thì chưa nói, chứ để mưu sinh kiếm sống thì tôi nghĩ sẽ không thành vấn đề, đúng không? Xem video này chắc có lẽ không ít người sẽ bảo, nói thì nghe dễ, làm mới biết. Tôi đây làm bao nhiêu thứ làm đủ kiểu mà vẫn kiếm tiền chưa giỏi. Nhiều người hoài nghi, sẽ đặt câu hỏi cho admin, bạn như thế nào? Kiếm tiền giỏi hay chưa? Bây giờ các bạn tạm gác hoài nghi đó qua một bên, hãy làm đi. Sau một vài năm, các bạn quay lại và cho tôi hay. Làm đã rồi hãy phán xét. Cho dù các bạn có đọc 1000 cuốn sách dạy làm giàu, xem hàng trăm clip dạy kiếm tiền, hay đọc bao nhiêu bài viết đi chăng nữa, thì nó cũng là tham khảo mà thôi. Chúng ta phải hành động thì mới tạo ra kết quả, mấy cái kia chỉ mới là lý thuyết. Lý thuyết mà không làm thì mãi mãi vẫn là con số không. Người nào hoài nghi, xem video này xong mà vẫn không tin là sẽ kiếm tiền giỏi, thì đây sẽ là mấy từ viết tắt câu trả lời, G, H, C, M. Tuy nhiên, xin phép chưa giải thích mấy chữ viết tắt này. Sau này sẽ giải thích cho các bạn. Trước mắt các bạn hãy làm. Không có thành công nào dễ dàng cả, bạn nào muốn giàu một cách nhanh chóng, hãy tìm quảng cáo các khóa học giúp bạn làm giàu, kiếm tiền một cách dễ dàng trên YouTube, Facebook hay Google. Đại loại, mỗi tháng kiếm được 1.000, 2.000 đô mà không phải từ bỏ công việc đang làm, mỗi ngày chỉ bỏ ra vài tiếng đồng hồ. Nói thật với các bạn, không biết các bạn học xong có thể làm giàu hay không, nhưng trước mắt các bạn đang làm giàu cho họ trước. Ở đây admin chia sẻ điều này, nếu các bạn làm theo, một thời gian sau các bạn sẽ thấy năng lực kiếm tiền của các bạn rất tốt. Xin chào, và hẹn gặp lại ở video kế tiếp.